chúng con dâng lên Chúa đi lễ hàng sông và thánh thiên này để tạ ơn Chúa. Chúng con lạy xin Chúa đoái niềm tin lễ hội thánh dâng lên Chúa, và khi Chúa nhận đây chính là của lễ mà Chúa muốn hiến tế để vui lòng Chúa. Xin cho chúng con được bồi dưỡng mới mình và máu con Chúa, và được tràn đầy thánh thần của Người, thì trở nên một thân thể và một tinh thần trong Đức Kitô. Nguyện xin Chúa Thánh Thần làm cho chúng con trẻ nhân của thánh môn đời dân kính Chúa, để chúng con được thừa hưởng gia nghiệp cùng với các người Chúa đã chọn, nhất là với những trinh nữ Maria rất thánh, mẹ Thiên Chúa, Thánh Giuse và trang tâm những trinh nữ, các thánh công đầu, các thánh từ đạo hiển vinh và toàn thể các thánh, vì chúng con tin tưởng các ngài luôn chỉ cầu cùng Chúa cho chúng con. Lạy Chúa, chúng con nguyện xin qua lễ hòa giải này đem lại bình an và ơn cứu độ cho tất cả thế giới. Xin thương ban cho hội thánh Chúa trên đường lữ thứ trần gian được vững mạnh trong đức tin và đức mến, cùng với tôn tớ Chúa là Đức Giáo Hoàng Phanxicô, Đức Giám Mục Emmanuel chúng con, cùng toàn thể hàng giám mục, giáo sĩ khắp nơi và tất cả dân thiên Chúa. Xin Chúa thân nhận lời cầu của gia đình mà Chúa đã muốn con chư tôn nhân Chúa đây. Lạy Chúa là Cha nhân từ, xin thương đoàn tụ mọi thón tay Cha đang tăng mắng khắp nơi về với Cha.